Chào mừng các bạn trở lại với channel của mình là Tuần đây và hôm nay mình sẽ chơi Liên Quân Mobile tập thứ 2. Và bây giờ mình sẽ chơi đấu hạng hoặc là đấu thường. Và chơi đấu thường ấy, đấu hạng có mấy thành niên dễ lắm. Đấu móc là móc lốt nhau hả? Em biết sao mực cài cái ảnh định diện nó như thế nào nhỉ? Bạn nào biết không? Chỉ comment cho mình với nhé các bạn. Bạn nào biết thì comment cho mình với nhé. Vậy là rất là nhanh tay. Vũ khí rất thượng. Ý, ui trời, đẹp quá. Đang tới có báo. Đúng là cái này skin là cái gì không biết. Nội tải một đoạn, mỗi đoạn đến thường thứ ba có một đoạn kiếm ngẫu nhiên 100 ml bột bộc phá trên trời trong trạc. Cái này đi rồi vô trận. Luôn mười ngàn giá là cái con gì vậy? Là mấy thứ mà lạ không à. Vãi kiểu này chơi chứ kiểu nào. Ê cài trong mình sẽ phục vụ trong lúc nó đợi một PH có thể là cho lên ba alo nhớ ra biết tên nhưng không nhớ. Bây giờ mình sẽ bắt. Hôm qua em đốt nhà mà nắng em gần chết, hôm nay mà lên nương gì yeah. Mày gửi đi tao đi này cho mày gửi đi tao. Thơm không? Thơm không? Thơm không? Mày thấy đít tao thơm không? Đó cho mày gửi thế này. Mày thấy đít tao thơm không? Mày thấy đít tao thơm không? Ý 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 ý. Mày tính tao chơi không được mày hả? Tính tao chơi không được mày hả? Đó mày tính tao chơi không được mày hả? Tính tao chơi không được mày hả? Má gần hết máu luôn. Má đánh cô gần hết máu luôn. Mà cái biển về nó hay xấu. Đi phát. Ý gì mà đông vui dí này nè. Đông vui quá cho đến được không? Tao đi mất. Hơi của tham chồng mày kê trâu. Mày hãy nhìn ý. Mày con đừng chết kìa ngu. Thôi lùi đi. Má còn chỗ này còn trách về căng tanh thôi. Chạy vô không cành nó trốn. Hay là
Cái gì nó trong này? Đó, đó, đúng rồi, tao biết mày ở đây mà. Đó, tao biết mày ở đây, tao biết. Đó, ơi. Ui, nó con bé hả? Ơi, tha cho em. Đó. Mày thấy sự bá đạo của tao chưa? Tao có bá đạo. Hả? Omega. Trốn nó, đập nó. Đập nó. Em xin lỗi. Bộc phá này chỉ sai này. Trốn mày. Chết. Công nhận con này nó khốn nạn với cái tay. Năm, bốn, ba, hai, một, bập. Nó dập chúng cơ, dập chút tem, giờ chúng tem. Ý. Đi, mày. Vâng. Má, anh toàn lo nó lắc. Trời ơi. Má trời éo như mơ. Muốn thể hiện mà mém nữa vô bệnh viện rồi. Tôi kể đánh mấy đánh là cho đỡ buồn. Wow. Hoặc chạy. Mà anh thằng này vai. Nè cha. Ui, thằng này em không phải dòng vừa đâu. Khó đây nhá. Vai nó hút máu. Thôi chơi con này nữa. Ai chơi solo với nó chơi nổi. Nó thằng thanh niên ngu vãi đá tư nhưng uống cái ulti. Trời bèo. Có hit pin đâu. Ủa sao gì? Ủa dạ. Ok. Không. Rồi tụi bay thằng nào trình cao hơn thì cứ chơi. Đầu đây là con Baron nè.
Em vô hiệp giống anh rồi con. Ồ. Đó thấy chưa, mình đi theo mà nó éo làm gì. Hoặc là đó rồi chạy mà đánh cái mất hơn ngàn giọt. Con này trâu vãi nồi. Biết thế bỏ cái tốc hành chạy rồi. Chuyện bộc phá nó éo làm được gì, éo làm ăn được gì. Bỏ mày tao báo chú vô ready anh em. Được chưa, mình có công với cái nồi. Một cú đánh quá đẹp, đẹp tuyệt vời, tuyệt vời. Đi đã. Ôi trời ơi. Mơ cái gì ai biết. Và nếu các bạn thích video này đừng quên bỏ lại một like, một subscribe và đừng quên chia sẻ nhé. Và sau đây sẽ là một màn rất là bá đạo.